Xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhân Thiết. Trên tay mình đây là một laptop Asus, mã máy là X515E, dòng này là i5 thế hệ 11. Và cái máy này là tình trạng là khách đã đi qua bên hãng rồi, và hãng là báo là thay men. Và cái máy này không biết sửa chữa gì chưa, tại vì cái máy này mình nhận của một anh em cửa hàng. Bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra và sửa chữa xem máy này bị gì nhé cả nhà. Ok, let's go, vô. Cái máy này đã qua hãng rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo ra luôn. Để mình tháo ra để mình kiểm tra coi xem trong đây đã có sửa gì chưa. Mình sẽ tiến hành mình mở mặt đê ra ha. Đây, jack pin, không biết là bên hãng hay bên anh em bên cửa hàng đã tháo cái jack pin ra rồi nè. Kiểm tra sơ bộ cái men coi. Hiện tại mình cũng chưa thấy dấu hiệu gì sửa chữa nha cả nhà, không biết mặt dưới như thế nào thôi. Em sẽ lấy cái đồng hồ để em đo kiểm tra ha. Bây giờ mình cấp nguồn vào. Hiện tại là máy ăn dòng của mình cũng không ăn dòng gì hết. Mình đo kiểm tra coi. Đây, nguồn 19V, không qua, không qua. Nguồn 19 không qua, vậy là nguồn 19 không thể nào vào vô trong mainboard được. Đây, mình đo phía trong đây không có vào 19V. Để mình tiến hành mình rút nguồn ra. Giờ mình sẽ đo thông mạch ha. Chỗ này là không ra nguồn nè. Rồi, nó trở thấp, thông mạch. Hiện tại là có chạm mát. Hiện tại có chạm mát. Mình nhớ mãi mãi trong đầu cái dòng máy này mình đã có sửa rồi, và mình đã có up trên kênh để mình kiểm tra lại trên kênh của mình. Nếu có video nào mình đã sửa cái máy này, mình sẽ để cái link phần bên dưới cho các bạn tham khảo nha. Nếu mình nhớ không lầm thì máy giống y chang này, X515E này, lần trước mình làm bị chạm nguồn, là bị chạm ngay bằng cái chỗ này. Giờ mình sẽ tiến hành mình kiểm tra thử coi. Mình giờ mắt thường mình có thể phân biệt đây cả nhà. Cái con máy này y chang như con máy trước đây. Đây là con tủ phía bên đây. Con tủ phía bên đây là con tủ tốt bình thường nè. Còn các bạn để ý con tủ bên đây nè. Đây mình zoom cận cảnh cho cả nhà xem. Có dấu hiệu là ẩm mục ha. Còn đang nghi ngờ là cái con tủ này bị lỗi, bị chạm. Nó vẫn y chang như cái men đợt trước thôi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình cách ly con tủ này ra và để mình đo kiểm tra nha cả nhà. Sẽ bôi một lớp mỡ lên. Sẽ dùng ngôi hàng ha. Mình hàng lấy con tủ này ra, tại là rồi mình có khò á, mình làm cháy cái miếng nhựa của con tủ ở trên nè, tủ 19 trên nè, làm cháy xấu quá. Nên bây giờ cái men này mình sẽ tiến hành mình hàng để mình lấy con tủ ra. Mình đã lấy được con tủ ra, mình sẽ vuốt lại chỗ dưới cái men nè cho nhìn cho nó lịch sự lại. Mình vẫn để đồng hồ ở cái thang thông mạch nha cả nhà. Giờ tiến hành em sẽ đo lại nè. Hết chạm, đây em chập hai que lại, báo chạm ha. Rồi đo lại. Đây, hiện tại là không chạm tốt ha. Đây không chạm tốt, và em sẽ đo con tụ đây. Chính xác nha cả nhà. Đó là con tụ này lỗi nè. Giờ em sẽ cấp nguồn vào ha. Hiện tại là máy đang dòng đã kích nguồn. Đây, đèn sáng lên luôn nghe cả nhà. Bật vào thang nguồn. Giờ em sẽ đo nha. Đây là nguồn 19V đây, đã vào mà trong máy nè. Hiện tại đây chỉ còn có 18V rưỡi thôi. Đây cuộn dây 3V. Và mình đo cái cuộn bên đây là cuộn 5V. Hiện tại là máy đang kích nguồn là đã hoạt động rồi. Đây, nguồn CPU có 1V6 ha cả nhà. Đây cuộn này 1V8. Cuộn này RAM 1V2 và cuộn này là cuộn sạc pin. Vậy là hoàn thành nha cả nhà. Bây giờ em sẽ tiến hành em thay thế con tụ này nữa là xong rồi. Em đã lấy một con tụ mới. Giờ em sẽ tiến hành em thay thế vào nha.
Sau khi hàng tủ xong, bây giờ mình sẽ tiến hành em vệ sinh cho main board này sạch sẽ. Vị trí tủ mình đã thay hoàn thành nha cả nhà. Giờ em sẽ tiến hành em cấp nguồn vào cho máy, cấp nguồn vào, tháo pin ra thì máy tự động kích nguồn nha cả nhà. Đây, đèn cái máy đã lên đây, đó là tự kích nguồn. Giờ mình kiểm tra xem có lên hình hay không. Ok, đã vào Windows luôn nhé cả nhà. Nguyên nhân máy này bị mất nguồn là do lỗi chạm con tủ này nhé cả nhà. Mình đã thay thế con tủ này và máy đâu chạy hoạt động rồi, không cần thay men. Hoàn thành cả nhà ơi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tắt máy và mình gấp máy lại hoàn chỉnh và báo giá cho anh em cửa hàng. Mình sẽ gắn lại cái jack pin vào luôn, ấn cho vào chống sét, xong rồi mình phá cái ngàm lại. Tiếp đến mình sẽ gắn cái mặt đề vào bằng ốc thôi. Cả nhà thấy sửa máy laptop quá đơn giản không cả nhà? Sửa laptop có dễ hay không? Nếu cả nhà xem video này thấy có ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like nha. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem. Bây giờ mình sẽ gấp máy lại hoàn chỉnh và mình mở máy cho vào Windows. Mình sẽ test lại toàn bộ chức năng của máy. Sau khi máy ok, mình sẽ liên hệ anh em cửa hàng và báo giá cho anh em cửa hàng và thông báo cho khách là cái máy này đã sửa chữa được, không cần thay men. Hoàn thành. Cấp nguồn vào. Máy vẫn tự kích nguồn ha, tại vì cái cục pin của mình mới gắn thôi. Ok, lên hình nha cả nhà. Vậy là video đến đây kết thúc nha cả nhà. Bye bye.